hồi hướng công đức. Con xin hồi hướng phước này, khắp cùng pháp giới muôn loài chúng sanh, mẹ cha quyến thuộc xa gần, hiện tiền quá vang trọn phần phước duyên. Cầu xin hộ pháp chư thiên, phát tâm hoan hỷ bao truyền giúp cho thầy đều hưởng phước cam lộ, đạo căn bất thối tâm vô khổ sầu. Lời vàng chữ Phật thâm sâu, thâm nhuận trăm họ năm châu thái bình. Con cùng pháp giới chúng sanh, đồng nương chánh pháp quang minh chân truyền, tín tâm giữ bền một niềm. Buôn bội phúc huệ gieo duyên niết bàn.